Năm 1943, thế giới vẫn đang chìm nổi giữa đống đổ nát và khói lửa chiến tranh. Chỉ mới một năm trước đó, quân Đức còn đang ráo riết áp sát thành phố Stalingrad. Hạm đội Liên hợp Nhật Bản ngang dọc hoành hành trên Thái Bình Dương. Những chiếc xe tăng của Rommel đang băng qua sa mạc Bắc Phi, tiến thẳng về phía kênh đảo Suez. Đó là thời khắc các thế lực phe trục tiến gần nhất đến thắng lợi toàn cầu. Một thời khắc gần như khiến cả thế giới phải run rẩy. Nhưng giờ đây, mọi thứ đều đã thay đổi. Tại Liên Xô, những đống đổ nát bên bờ sông Volga đã trở thành mồ chôn quân Đức. Trên Thái Bình Dương, những con sóng ở Midway đã nhấn chìm nhuệ khí của hạm đội tàu sân bay Nhật Bản. Trên những ngọn đồi ở El Alamein tại Bắc Phi, quân đội Anh đã quét sạch quân đoàn Đức Quốc xã khỏi lục địa châu Phi. Những thắng lợi khác nhau đạt được trên các khu vực và chiến trường khác nhau này đều đã phá vỡ một huyền thoại chung. Phe trục không phải là bất khả chiến bại. Năm 1943, cục diện chiến tranh bắt đầu đảo chiều. Phe trục rơi từ đỉnh cao xuống, còn phe đồng minh thì bật dậy từ đáy vực sâu. Hồng quân Liên Xô đang chuẩn bị cho một cuộc phản công chưa từng có, trận chiến Kursk. Đây sẽ là trận đại chiến xe tăng có quy mô lớn nhất trong lịch sử nhân loại. Liên quân Anh-Mỹ chuẩn bị đổ bộ lên đảo Sicily, chĩa mũi nhọn tấn công thẳng vào lục địa Ý, nhằm xé toạc một lỗ hổng ở phía nam chiến trường châu Âu. Còn trên Thái Bình Dương bao la, tại một hòn đảo hoang vu mang tên Guadalcanal, những lực lượng hải, lục, không quân tinh nhuệ nhất của Mỹ và Nhật Bản sắp sửa bước vào một cuộc đọ sức đẫm máu. Nếu như 3 năm đầu của Thế chiến thứ hai là cuộc chinh phạt điên cuồng của phe trục, thì bắt đầu từ năm 1943, thế giới sẽ chứng kiến cuộc phản công ngoạn mục của phe đồng minh. Sau khi chiến dịch Stalingrad kết thúc, tập đoàn quân số 6 của Đức bị tiêu diệt hoàn toàn, hàng chục vạn binh lính bỏ xác bên bờ sông Volga. Thất bại mang tính thảm họa này đã gây ra một cú sốc tâm lý to lớn cho Hitler và quân đội Đức. Kể từ đó, cán cân lực lượng trên mặt trận phía đông bắt đầu nghiêng về phía Liên Xô. Hồng quân Liên Xô thừa thắng xông lên, phát động tấn công và thu hồi một lượng lớn lãnh thổ. Mặc dù quân Đức liên tiếp bại lui, nhưng cùng lúc đó, thống chế Manstein, tư lệnh cụm tập đoàn quân Nam, cũng đang lên kế hoạch phản kích. Ông chủ động từ bỏ một số cứ điểm quan trọng để dụ quân Liên Xô tiến sâu vào trận địa. Do 3 tháng liên tục hành quân tác chiến, binh lực Liên Xô trở nên mệt mỏi, đà tấn công chậm lại. Quân Đức chớp lấy thời cơ này để hoàn tất việc tập kết binh lực. Tháng 3 năm 1943, Manstein phát động phản công hướng về Kharkov. Quân đội Liên Xô buộc phải từ bỏ những vùng lãnh thổ vừa thu hồi, rút lui về khu vực Obayan ở phía nam Kursk. Sau đó, chiến tuyến hai bên dần trở lại thế giằng co ổn định. Hệ quả từ đợt phản kích này của Manstein là sự hình thành của một chỗi lồi lấy Kursk làm trung tâm. Chỗ lồi này, vòng cung Kursk, có chiều dài Bắc Nam khoảng 200 km và chiều rộng Đông Tây khoảng 160 km. Phía Bắc là khu vực Oren do cụm tập đoàn quân trung tâm của Đức chiếm giữ. Phía Nam là khu vực Belgorod do Manstein vừa tái chiếm. Bên trong chỗ lồi là phương diện quân trung tâm và phương diện quân Voronezh của Liên Xô. Vì khu vực lồi ra này giống như một nắm đấm của quân Liên Xô thọc sâu vào chiến tuyến của quân Đức, nên Manstein đã lên kế hoạch thực hiện một cuộc tấn công gọng kìm từ hai hướng Bắc và Nam để hợp vây, nhằm tiêu diệt toàn bộ 6 tập đoàn quân Liên Xô ở phía Tây Kursk. Nếu chiến dịch này thành công, nó sẽ nắn thẳng và rút ngắn chiến tuyến của Đức, giúp tăng cường đáng kể khả năng cơ động của các đơn vị quân Đức, tạo thuận lợi cho việc phòng thủ. Hitler vô cùng ủng hộ kế hoạch này. Ông ta tin chắc rằng chỉ cần tập trung ưu thế binh lực một lần nữa để phát động một cuộc đột kích thành công, Đức sẽ giành lại quyền kiểm soát cục diện chiến tranh. Hitler đang rất cần một chiến thắng, không chỉ để vực dậy sĩ khí quân đội, mà còn để vãn hồi niềm tin của các đồng minh phe trục đối với nước Đức, đồng thời ổn định tình hình đang có nguy cơ lung lay ở mặt trận phía Tây và mặt trận Ý. Mùa xuân năm 1943, Bộ Tổng tham mưu Đức đưa ra một phương án tác chiến
dự định hợp vây Kursk từ hai cánh Bắc và Nam, tái hiện lại vòng vây Kiev năm 1941 để tiêu diệt chủ lực tinh nhuệ của Liên Xô. Kế hoạch này được đặt tên là Chiến dịch Thành Trì, Operation Citadel. Hitler đã đích thân phê chuẩn và giám sát thực hiện. Tại tuyến phía Bắc, bố trí tập đoàn quân số 9 dưới sự chỉ huy của Model. Tại tuyến phía Nam, bố trí tập đoàn quân xe tăng số 4 dưới sự chỉ huy của Manstein. Để đảm bảo phần thắng, nước Đức còn tung ra những loại vũ khí mới nhất như xe tăng Tiger, Cọp, xe tăng Panther, Báo và pháo tự hành hạng nặng Ferdinand. Những cỗ máy được mệnh danh là quái thú thép, niềm kiêu hãnh của nền công nghiệp Đức, được đặt rất nhiều kỳ vọng. Tuy nhiên, khi quân Đức đang điều binh khiển tướng về hướng Kursk, phía Liên Xô đã nhìn thấu tất cả. Cục Tình báo Liên Xô thông qua các đài phát tín hiệu của điệp viên và trinh sát tiền tuyến đã nắm chắc chính xác thời gian, địa điểm tấn công và cách bố trí lực lượng của quân Đức. Stalin và Zhukov lập tức điều chỉnh chiến lược, từ bỏ đòn đánh phủ đầu, chọn phương án lấy thủ làm công. Họ chủ động đào hào, thiết lập trận địa phòng ngự, chờ quân Đức lọt vào lưới lửa. Chỉ trong vài tháng ngắn ngủi, quân đội Liên Xô đã xây dựng 6 tuyến phòng thủ chính tại khu vực Kursk với chiều sâu lên tới 300 km. Họ bố trí hơn 400.000 hào trúng tăng, 600.000 quả mìn và 6.000 km dây thép gai, tạo nên một rừng thép đúng nghĩa. Đây không chỉ là đòn phản kích về mặt chiến thuật mà còn là sự dụ địch vào bẫy về mặt chiến lược. Song song với việc chuẩn bị phòng ngự kỹ càng, các đơn vị quân đội Liên Xô tại Kursk cũng được tái tổ chức và bổ sung lực lượng. Binh lực Liên Xô đạt 1,91 triệu quân, trong khi Đức là 780.000 quân. Quân số Liên Xô gấp 2,4 lần Đức. Có thể nói, lần này quân Liên Xô không hề ứng chiến một cách vội vã, mà là sự bố phòng đầy ung dung. Kẻ từng bại trận năm xưa, nay đã học được cách cắt đứt nhịp độ tấn công của quân Đức và kéo kẻ thù vào vũng lầy của cuộc chiến tranh tiêu hao. Một bên là nước Đức đang dốc toàn bộ lực lượng tinh nhuệ, hòng lật ngược thế cờ. Một bên là Liên Xô lão luyện, thâm sâu, đang trực chờ sẵn. Trên chiến tuyến Kursk, hội chiến xe tăng quy mô lớn nhất lịch sử nhân loại, một cuộc va chạm của những dòng lũ thép sắp sửa bùng nổ. Rạng sáng ngày 5 tháng 7 năm 1943, sự tĩnh lặng trên chiến tuyến Kursk bị xé toạc bởi những tiếng pháo gầm vang dội bất ngờ. Chiến dịch Thành Trì của quân Đức chính thức bắt đầu. Quân Đức đồng loạt phát động tấn công vào Kursk từ cả hai hướng Bắc và Nam. Quân đội Liên Xô trấn thủ tại đây cũng đã mài binh luyện mã, sục sôi ý chí nghênh chiến. Đây không chỉ là một trận đại chiến với quy mô chưa từng có, mà còn là một trường thử nghiệm khổng lồ cho các chiến thuật và khí tài quân sự. Trên mảnh đất rực lửa này, cả Liên Xô và Đức đều tung ra những bảo bối mạnh nhất mà mình cất giữ bấy lâu. Từ xe tăng, pháo binh, đội hình chiến thuật cho đến khả năng điều binh khiển tướng, tất cả tạo nên một cuộc trình diễn tập trung nhất của vũ khí và nghệ thuật quân sự trong Thế chiến thứ hai. Quân Đức đã triển khai quy mô lớn 2 mẫu xe tăng thế hệ mới, Tiger, Cọp và Panther, Báo. Xe tăng hạng nặng Tiger được trang bị pháo chính 88mm với hỏa lực hùng hậu cùng khả năng xuyên giáp cực mạnh. Giáp mặt trước dày tới 100mm, có thể bắn hạ xe tăng T-34 từ khoảng cách 1,5 km, trong khi bản thân lại mình đồng da sắt, đạn bắn không thủng. Hiệu suất như vậy vào thời điểm đó gần như là vô địch, xứng danh là một pháo đài thiết giáp đúng nghĩa. Xe tăng hạng trung Panther sử dụng pháo 75mm nòng dài bắn tự động. Thiết kế giáp mặt trước nghiêng 55 độ ưu việt, giúp cân bằng hoàn hảo giữa hỏa lực và khả năng bảo vệ, đồng thời sở hữu độ cơ động cao hơn. Nó được quy hoạch để thay thế xe tăng Panzer IV, trở thành chủ lực của quân Đức. Về mặt lý thuyết, đây là mẫu xe tăng hạng trung hoàn hảo, được sinh ra để khắc chế T-34. Tuy nhiên, công nghệ tiên tiến không đồng nghĩa với khả năng thích ứng chiến trường tốt. Trong cường độ giao tranh khốc liệt tại Kursk, cả hai mẫu xe tăng mới này đều bộc lộ không ít vấn đề. Đặc biệt, xe tăng Panther có tỷ lệ hỏng hóc rất cao. Do bị tung vào trận quá vội vàng khi chưa hoàn tất quá trình chạy đà thử nghiệm và thực chiến, chúng thường xuyên gặp các lỗi như quá nhiệt động cơ, hỏng hộp số hay tuột xích. Theo thống kê,
Trong số hơn 200 chiếc Panther được quân Đức tung ra trước trận đánh, có gần một nửa đã mất khả năng chiến đấu ngay trong giai đoạn đầu khai hỏa. Số lượng xe tăng Tiger quá ít ỏi. Tại Kursk, quân Đức chỉ triển khai tổng cộng 133 chiếc Tiger. Dù sở hữu hỏa lực hùng mạnh, nhưng số lượng này hoàn toàn không đủ để tạo ra đột phá khẩu. Thêm vào đó, với trọng lượng lên tới 57 tấn, khả năng di chuyển bị hạn chế, loại xe này không thích hợp để tiến quân trên những tiền tuyến có địa hình phức tạp và dày đặc mìn. Đối mặt với những chiếc xe tăng đời mới của Đức, quân đội Liên Xô vẫn đặt niềm tin vào người bạn cũ quen thuộc nhất, xe tăng hạng trung T-34. Dù khả năng đối đầu 1 chọi 1 không thể sánh bằng Tiger hay Panther, nhưng T-34 có cấu tạo đơn giản, chi phí thấp, dễ dàng sản xuất hàng loạt và cơ động cực tốt trên chiến trường. Đây chính là hình mẫu điển hình của việc lấy số lượng đè bẹp chất lượng. Trong suốt chiến dịch, một lượng lớn T-34 của Liên Xô đã áp dụng các chiến thuật linh hoạt như đột kích phân tán, bao vây tạt sườn và đánh đêm, qua đó kìm hãm hiệu quả ưu thế về trang bị của Đức. Ngoài ra, quân đội Liên Xô còn bố trí dày đặc pháo chống tăng, bãi mìn, hào chống tăng và pháo binh tập trung, tạo thành lưới hỏa lực chéo có chiều sâu. Xe tăng Đức thường xuyên bị tiêu diệt bởi tuyến phòng thủ số 2 hoặc số 3 ngay khi vừa chọc thủng được tuyến 1. Có thể nói, T-34 là loại chiến xa không thiên về đấu tay đôi cá lẻ, mà dựa vào sức mạnh hiệp đồng số đông, đánh hội đồng. Hệ thống phòng ngự của Liên Xô cũng đã tiến hóa từ những công sự che chắn đơn giản ban đầu thành một hệ thống chiến thuật lập thể, bố trí theo thê đội, tầng lớp, kết hợp xa gần và có phương án dự phòng phản công. Chiến thuật của quân Đức không có gì lạ lẫm, vẫn là chiến tranh chớp nhoáng, Blitzkrieg, với việc tập trung binh lực để đẩy nhanh tốc độ tấn công. Tuy nhiên, địa hình chiến trường ở tuyến phía bắc Kursk lại rất phức tạp, địa thế mấp mô cao và rừng cây rậm rạp, hoàn toàn bất lợi cho việc triển khai các đơn vị thiết giáp quy mô lớn. Đối mặt với tập đoàn quân số 13 và tập đoàn quân số 70 của Liên Xô, những đơn vị đã xây dựng 3 tuyến phòng thủ chính, 8 tuyến phòng thủ phụ, cùng hàng nghìn km bãi mìn và hào chống tăng. Xe tăng Đức vừa xuất kích là lập tức sa lầy vào bãi mìn và chịu đòn tập kích của pháo binh. Xe tăng Đức buộc phải giảm tốc độ hoặc thậm chí dừng hẳn khi đang tiến công. Dù quân Đức dùng hỏa lực pháo binh dày đặc để mở đường, nhưng quân Liên Xô đã chuẩn bị sẵn. Họ liên tục lợi dụng các điểm cao và thôn xóm để xây dựng các cứ điểm kiên cố, áp dụng chiến thuật phòng ngự đàn hồi, rút lui có kế hoạch, phục kích và tiêu hao sinh lực địch. Mỗi 1 km tiến lên, quân Đức gần như đều phải trả cái giá cực đắt. Đến ngày 10 tháng 7, lực lượng của Model ở tuyến phía Bắc tiến được không quá 15 km và vẫn chưa thể chọc thủng được tuyến phòng thủ thứ hai. Tình hình chiến sự rơi vào bế tắc. Khác với tuyến phía Bắc, địa thế chiến trường ở tuyến phía Nam lại tương đối thoáng đáng. Manstein, quân Đức, đã huy động lực lượng thiết giáp hùng mạnh nhất của mình, tập đoàn quân xe tăng số 4 của Hoth và quân đoàn tác chiến Kempf, tổng cộng khoảng 1.500 xe tăng, tiến lên phía Bắc từ Belgorod, tấn công vào sườn phía Nam của chỗ lồi do quân Liên Xô kiểm soát. Ban đầu, cuộc tấn công ở tuyến phía Nam tiến triển khá nhanh. Dựa vào sức mạnh của xe tăng hạng nặng, quân Đức đã chọc thủng tuyến phòng thủ thứ nhất của Liên Xô và nhanh chóng áp sát trận địa thứ hai. Đặc biệt là các sư đoàn chủ lực của lực lượng SS như sư đoàn Totenkopf, Đầu Lâu, sư đoàn Das Reich, Đế chế và sư đoàn Huyting đã thể hiện khả năng cơ giới hóa và tổ chức cực cao trong tấn công. Có thời điểm, họ đã tạo được đột phá theo chiều sâu, khiến quân Liên Xô khó lòng chống đỡ và buộc phải lùi bước. Đại tướng Vatutin đã điều động lực lượng dự bị của phương diện quân đến tăng viện với hy vọng chặn đứng quân Đức bên ngoài tuyến phòng thủ thứ hai. Nhưng không may, quân Đức vẫn mở được một lỗ hổng trên tuyến phòng thủ này và vượt sông Pezena thành công. Bên cạnh các trận đấu xe tăng trên mặt đất, lực lượng không quân cũng tham chiến với quy mô lớn. Không quân Đức xuất kích hàng loạt máy bay ném bom bổ nhào Stuka và tiêm kích FW-190 để hỗ trợ tác chiến mặt đất. Mù toàn dùng không kích để tiêu diệt pháo binh và tuyến hậu cần của Liên Xô. Tuy nhiên, không quân Liên Xô đã chuẩn bị từ trước. Các tiêm kích Yak-9 và La-5 bố trí ở các sân bay phía sau lần lượt xuất kích để đánh chặn máy bay địch. Hai bên đã tiến hành hàng trăm trận không chiến trong giai đoạn đầu chiến dịch. Quyền kiểm soát bầu trời cục bộ liên tục đổi chủ.
Trên đường tiến quân lên phía bắc của Mantin, quân Liên Xô đã sử dụng các phương thức như ném bom ban đêm và tập kích tầm thấp để quấy rối hậu phương quân Đức, ảnh hưởng nghiêm trọng đến sự an toàn của tuyến tiếp tế. Do quân Đức không nắm chắc được quyền kiểm soát bầu trời, đồng nghĩa với việc các đơn vị mặt đất không nhận được sự yểm trợ không quân ổn định. Đặc biệt, khi đối mặt với phòng ngự chiều sâu và các hỏa điểm ẩn nấp, việc thiếu đi các đòn đánh chính xác đã càng làm chậm tiến độ của quân Đức. Lực lượng tuyến phía Nam sau 7 ngày giao tranh ác liệt vẫn không thể chọc thủng hoàn toàn tuyến phòng thủ thứ 3 của Liên Xô. Trận địa của Liên Xô dù liên tục lùi về sau nhưng vẫn duy trì được hệ thống chiến đấu hoàn chỉnh và năng lực phản kích. Ngày 12 tháng 7, hội chiến Kursk bước vào giai đoạn cao trào, trận đấu xe tăng Prokhorovka. Đây là trận đánh thảm khốc nhất trong chiến dịch Kursk và cũng là cuộc đối đầu xe tăng quy mô lớn nhất trong lịch sử thế giới. Ngày 12 tháng 7 năm 1943, tại Prokhorovka, một thị trấn nhỏ nằm giữa Belgorod và Kursk. Trên chiến trường chật hẹp, rộng chưa đầy 20 km vuông này, hai phe Xô Đức đã tung vào tổng cộng hơn 1.200 xe tăng để quyết chiến. Đây gần như là giới hạn quy mô tối đa cho một cuộc đối đầu trực diện giữa xe tăng với xe tăng. Quân đoàn xe tăng 2 SS Waffen SS điều khiển những chiếc xe tăng Tiger, Cọp và Panther báo đang áp sát Prokhorovka từ hướng Nam. Để ngăn chặn đà đột phá của quân Đức, quân đội Liên Xô quyết định ra tay trước, tập trung khoảng 800 xe tăng T-34 và T-70 để phát động tấn công vào lực lượng thiết giáp Đức. Trận chiến tại Prokhorovka khác biệt hoàn toàn với bất kỳ trận đánh nào trước đó. Tại dải đất chật hẹp, nơi đội hình gần như không thể triển khai này, xe tăng của hai bên gần như lao thẳng vào nhau. Không có trận địa dự thiết, không có phòng ngự chiều sâu, cũng chẳng có pháo binh yểm trợ bài bản. Cảnh tượng thường thấy nhất là hai chiếc xe tăng phát hiện ra nhau ở khoảng cách chỉ vài chục mét. Ai khai hỏa trước thì người đó sống sót. Xe tăng Tiger của Đức hỏa lực mạnh, giáp dày, nhưng số lượng không đủ, hơn nữa lại không thích hợp cho kiểu hỗn chiến cự ly gần như vậy. Trong khi đó, xe tăng T-34 của Liên Xô tuy tính năng kém hơn đôi chút nhưng lại cơ động linh hoạt, số lượng áp đảo, có thể xung phong dày đặc để tạo thế bao vây chèn ép quân Đức. Tuy nhiên, quân Đức cũng không phải tay vừa. Các sĩ quan và binh lính của sư đoàn thiết giáp SS được huấn luyện bài bản, nhiều lần lợi dụng địa hình để phục kích, phối hợp với pháo chống tăng 88mm, tạo thành vòng vây hỏa lực, gây tổn thất lớn cho quân Liên Xô. Lính tăng Liên Xô thậm chí thường xuyên sử dụng chiến thuật đâm va, charan trong cận chiến để đối phó với xe tăng Tiger. Khi phát hiện mục tiêu, họ lao thẳng vào xe địch với tốc độ cao để lệch góc bắn của đối phương, sau đó để đồng đội bao vây tiêu diệt. Trận chiến kéo dài từ sáng sớm đến chiều tối, hai bên nhiều lần giành giật qua lại từng ngôi làng và tuyến đường sắt. Xác xe tăng, dầu loang bốc cháy và những khẩu pháo bị phá hủy nằm rải rác khắp cánh đồng. Toàn bộ Prokhorovka dường như biến thành một lò hỏa thiêu di động. Khi trận đánh kết thúc, cả hai bên đều phải trả cái giá cực kỳ thảm khốc. Số liệu thống kê cho thấy, quân Liên Xô mất hơn 400 xe tăng trong ngày hôm đó. Quân Đức cũng tổn thất hơn 200 xe, trong đó có nhiều xe Tiger và Panther. Mặc dù tổn thất của Đức nhỏ hơn nhiều so với Liên Xô, nhưng việc phải trả cái giá lớn như vậy chỉ trong một ngày, đối với một nước Đức đang khan hiếm tài nguyên và tình thế căng thẳng là một đòn chí mạng. Đó là một cái giá gần như không thể gánh nổi. Hitler vô cùng thất vọng sau khi biết kết quả trận đánh. Ngày 13 tháng 7, ông ta ra lệnh chấm dứt chiến dịch thành trì, rút bớt binh lực chuyển sang hướng Ý để đối phó với việc quân đồng minh đổ bộ lên đảo Sicily. Do đó, xét về góc độ chiến lược, quân đội Liên Xô đã đạt được mục tiêu cốt lõi là ngăn chặn quân Đức tiếp tục tiến lên phía Bắc. Sau trận Prokhorovka, hội chiến Kursk bước vào bước ngoặt quan trọng, quân đội Liên Xô bắt đầu phản công toàn diện. Ngày 12 tháng 7, cùng ngày trận đại chiến xe tăng tại Prokhorovka nổ ra, quân Liên Xô đã tiên phong mở cuộc phản kích tại tuyến phía Bắc. Mục tiêu của chiến dịch này là giành lại khu vực Oren, Orion và đánh tan hoàn toàn tập đoàn quân số 9 của Đích. Để làm được điều này, Liên Xô đã huy động 1,28 triệu quân, 2.400 xe tăng và 3.000 máy bay chiến đấu.
Đây được coi là một trong những đợt triển khai phản công quy mô lớn nhất của Liên Xô kể từ sau chiến dịch Stalingrad. Trong khi đó, quân Đức trấn thủ tại Oren chỉ có 3 vạn người, 625 xe tăng và 610 máy bay. Quân Liên Xô chiếm ưu thế tuyệt đối cả về quân số lẫn vũ khí. Đối mặt với một đối thủ như vậy, quân Liên Xô đã thực hiện những bước triển khai quyết đoán hơn. Đầu tiên, họ dùng hỏa lực pháo binh hùng hậu áp chế tuyến phòng thủ tiền phương của Đức nhằm làm suy yếu khả năng cản bước của đối phương. Sau đó, họ tập kết một lượng lớn xe tăng T-34 và pháo tự hành để thực hiện đột kích thiết giáp. Đồng thời, không quân xuất kích số lượng lớn máy bay ném bom liên tục vào các mục tiêu nằm sâu trong hậu phương quân Đức, cắt đứt tuyến tiếp tế và liên lạc. Trận chiến nổ ra vào ngày 3 tháng 8, quân Liên Xô nhanh chóng chọc thủng phòng tuyến ở hướng Belgorod, rồi tiến xuống phía nam vây vây ngoại vi Kharkov. Để giữ Kharkov, Manstein đã điều động tàn quân chủ lực triển khai phòng ngự, mưu toan lợi dụng các khu phố trong thành phố để tiến hành chiến tranh đường phố nhằm câu giờ. Tuy nhiên, thế công của Liên Xô quá đỗi dũng mãnh. Lúc này, quân Liên Xô đã hoàn toàn nắm giữ quyền kiểm soát bầu trời, chế không quyền, thực hiện nhiều đợt ném bom vào trận địa Đức. Trên mặt đất, bộ binh và xe tăng phối hợp, bộ tăng cùng tiến lên, nhanh chóng đánh chiếm các điểm cao và các chốt giao thông quan trọng. Ngày 23 tháng 8, Kharkov tuyên bố giải phóng. Sự kiện này cũng đánh dấu hội chiến Kursk chính thức kết thúc. Cùng với việc Orel, Belgorod và Kharkov lần lượt thất thủ, cuộc tấn công chiến lược mùa hè năm 1943 của quân Đức đã toàn diện sụp đổ. Sau khi hội chiến Kursk kết thúc, nước Đức không bao giờ còn có thể tổ chức được một cuộc tấn công chiến lược quy mô lớn nào nữa. Quyền chủ động trên chiến trường đã hoàn toàn rơi vào tay Liên Xô. Còn một điểm rất quan trọng, không biết mọi người có nhận ra không? Trong hội chiến Kursk, năng lực hiệp đồng tác chiến tổng thể, trình độ điều phối hậu cần cũng như tư duy chiến thuật của quân đội Liên Xô đều đã được nâng lên một tầm cao mới. Họ đã không còn là đội quân của năm 1941, đội quân từng hoảng loạn thất thố, bị động chịu trận trước chiến tranh chớp nhoáng của Đức nữa. Trải qua 2 năm tôi luyện trong khói lửa, quân Liên Xô không còn chỉ biết dựa vào chiến thuật biển người để liều mạng, mà đã học được cách giăng bẫy, cách điều động lực lượng dự bị và cách đánh sập các phương án bố trí của quân Đức ngay từ cấp độ chiến thuật. Đây chính là dấu hiệu của một đội quân đang bước vào độ chín của sự trưởng thành. Nhìn từ cấp độ vĩ mô hơn, cục diện công thủ trên chiến trường Xô Đức đã hoàn toàn đảo chiều. Từ thế giằng co giữa hai bên nay biến thành thế áp đảo một chiều. Liên Xô bắt đầu thu hồi lãnh thổ trên diện rộng. Từ Orel, Kharkov đến Kiev, Minsk, những tin thắng trận cứ dồn dập báo về. Bức màn đại phản công của Liên Xô từ đây chính thức được vén lên. Hitler vốn hy vọng thông qua chiến dịch thành trì để vực dậy niềm tin ở mặt trận phía đông, nhưng kết quả lại phản tác dụng, kéo theo sự sụp đổ mang tính hệ thống của toàn bộ phòng tuyến. Thế nhưng đúng là nhà dột còn gặp mưa rào. Trong khi hội chiến Kursk đang diễn ra quyết liệt, thì người đồng đội vô dụng, Ý lại tuột xích. Liên quân Anh-Mỹ phát động chiến dịch đổ bộ lên đảo Sicily. Quân đội Ý vừa chạm trán đã tàn vỡ. Phòng tuyến địa Trung Hải của phe trục bắt đầu sụp đổ. Mussolini và nước Ý cũng đang đếm ngược ngày rời cuộc chơi. Huyết chiến ở mặt trận phía đông còn chưa lắng xuống, thì cơn bão ở mặt trận phía nam đã nổi lên. Gần như cùng lúc với thời điểm diễn ra hội chiến Kursk, tại địa Trung Hải, quân đồng minh đã phát động chiến dịch đổ bộ lên đảo Sicily. Và mục tiêu của họ chính là phần bụng mềm của phe trục, nước Ý. Năm 1943, đối với phe đồng minh là một năm mà cơ hội và áp lực cùng song hành. Kể từ khi quân Đức rút khỏi Bắc Phi, chiến sự tại lục địa đen coi như đã hoàn toàn kết thúc. Tuy nhiên, lục địa châu Âu vẫn đang bị phe trục kiểm soát chặt chẽ. Stalin đã nhiều lần hối thúc phe đồng minh phương Tây nhanh chóng mở mặt trận thứ hai để giảm bớt áp lực cho mặt trận phía đông. Nhưng bước tiếp theo phải đi như thế nào? Nên trực tiếp vượt eo biển Manche để đổ bộ lên nước Pháp, hay đột phá từ phía nam xuyên qua phòng tuyến địa Trung Hải? Giới lãnh đạo cấp cao của Anh và Mỹ sau nhiều cuộc họp bàn và cân nhắc kỹ lưỡng đã đi đến nhận định thời cơ để đổ bộ lên Pháp năm 1943 và trực tiếp đối đầu với quân Đức vẫn chưa chín muồi. Họ quyết định chọn phương án tìm quả hồng mềm mà bóp, đánh vào chỗ yếu nhất, lấy nước Ý làm điểm đột phá để xé toạc lỗ hổng đầu tiên trên phòng tuyến châu Âu. Lý do là bởi trong hệ thống phe trục,
Ý luôn đóng vai một kẻ ăn hại. Quân đội Ý năng lực tác chiến yếu kém, trang bị lạc hậu, gần như không có sức chiến đấu đáng kể. Từ đầu đến cuối, họ luôn là người đồng đội gánh nặng kéo lùi cả phe. Đối với phe đồng minh, nếu chọn Ý làm cửa đột phá, độ khó của chiến dịch sẽ giảm đi rất nhiều, niềm tin tất thắng cũng theo đó mà tăng lên. Vì thế, phe đồng minh đã tung ra kế hoạch tác chiến mang mật danh Chiến dịch Husky. Mục tiêu là đổ bộ lên đảo Sicily, khiến chính quyền Mussolini sụp đổ, dọn đường cho việc tiến quân vào lục địa Ý. Tại sao lại chọn đổ bộ lên đảo Sicily? Bởi vì Sicily nằm sát ngay miền nam lục địa Ý, là đầu mối chiến lược trên Địa Trung Hải, kiểm soát các tuyến đường hàng hải từ Bắc Phi đến đất liền Ý, Hy Lạp và miền nam nước Pháp. Nếu quân đồng minh chiếm được Sicily, họ không chỉ xóa bỏ được mối đe dọa của phe trục đối với tuyến hàng hải Bắc Phi, mà còn khiến cánh cửa vào nước Ý mở toang. Khi đó, Đức sẽ buộc phải phân tán binh lực xuống Nam Âu để ứng chiến, từ đó giảm nhẹ gánh nặng cho quân đội Liên Xô ở mặt trận phía đông. Tuy nhiên, việc đổ bộ lên Sicily cũng chẳng hề dễ dàng. Mặc dù quân đội Ý yếu ớt, đụng là vỡ, nhưng rõ ràng nước Đức sẽ không khoanh tay đứng nhìn. Hitler đã sớm điều động một bộ phận quân tinh nhuệ đến đóng quân tại Sicily để tăng cường phòng thủ. Hơn nữa, bản thân tác chiến đổ bộ đường biển đã có độ khó rất lớn, khác xa với chiến trường Bắc Phi trước đó. Gió to, sóng dữ, những bãi biển rải đầy mìn, tất cả sẽ là những thử thách sinh tử mà binh lính phải đối mặt. Ngoài ra, việc hỗ trợ của hạm đội và lính dù, sự phối hợp tình báo, công tác hậu cần tiếp tế đều đòi hỏi sự hiệp đồng chặt chẽ của quân đội đa quốc gia. Trong khi đó, Anh và Mỹ trước đây chưa từng có kinh nghiệm phối hợp tác chiến hải lục không quân quy mô như vậy. Điều này đã đặt ra những thách thức không nhỏ cho công tác chuẩn bị trước giờ G. Để đảm bảo thắng lợi cho trận mở màn tại châu Âu, phe đồng minh đã phải bỏ ra cái giá rất lớn. Chiến dịch lần này đánh dấu lần đầu tiên lực lượng lính dù quy mô lớn được sử dụng làm mũi nhọn tiên phong cho cuộc đổ bộ đường biển. Đây vừa là một nỗ lực đổi mới đầy táo bạo, vừa là một canh bạc mạo hiểm khổng lồ. Phe đồng minh đã điều động sư đoàn dù 82 của Mỹ và sư đoàn dù số 1 của Anh với kế hoạch thả quân xuống sâu trong nội địa đảo Sicily vào đêm trước ngày đổ bộ. Nhiệm vụ của họ là cắt đứt các huyết mạch giao thông của quân Đức Ý, chiếm giữ các cây cầu chiến lược nhằm giảm bớt áp lực cho lực lượng đổ bộ tại bãi biển. Để chuẩn bị cho việc này, lính dù đã phải luyện tập lặp đi lặp lại trên sa mạc Bắc Phi, đặc biệt chú trọng kỹ năng nhảy dù tầm thấp vào ban đêm. Giới lãnh đạo đồng minh đặt rất nhiều kỳ vọng vào lực lượng lính dù, xem họ như kỵ binh, đội quân bất ngờ để phá vỡ thế phòng ngự tại bờ biển. Từ mùa xuân năm 1943, hàng loạt tàu đổ bộ, xe tăng, pháo binh và nhu yếu phẩm quân sự đã lần lượt được vận chuyển từ lục địa Mỹ đến bờ biển Bắc Phi. Sự điều phối của hệ thống hậu cần đồng minh đã đạt đến mức độ phức tạp chưa từng có. Cuộc tập kết quy mô lớn như vậy bắt buộc phải đảm bảo tính bí mật để tránh việc quân Đức biết trước hướng di chuyển của chiến tuyến. Vì lẽ đó, cơ quan tình báo Anh đã thực hiện một chiến dịch đánh lạc hướng chiến lược vô cùng thành công mang tên Chiến dịch Thịt Băm. Để làm rối loạn tầm nhìn của quân Đức, họ cố tình thả trôi một thi thể mang danh tính giả là sĩ quan Anh dạt vào bờ biển Tây Ban Nha. Trên thi thể có mang theo các tài liệu quân sự tuyệt mật với nội dung cho thấy phe đồng minh đang lên kế hoạch đổ bộ vào Hy Lạp và đảo Sardinia, chứ không phải Sicily. Điệp viên Đức lập tức báo cáo tin này về thượng cấp. Hitler quả nhiên tin là thật, liền lập tức điều động một bộ phận quân đội rời khỏi Sicily. Chiến dịch Thịt Băm lừng danh này về sau đã trở thành một trong những chiến dịch đánh lạc hướng kinh điển nhất lịch sử chiến tranh, trực tiếp giành lấy cửa sổ thời gian quý giá cho cuộc đổ bộ của chiến dịch Husky. Đúng 3 giờ sáng ngày 10 tháng 7 năm 1943, chiến dịch Husky chính thức bắt đầu. Dưới sự yểm trợ của 3.200 tàu chiến, Liên quân Mỹ, Anh đồng loạt phát động tấn công vào các bãi biển ở phía nam và đông nam đảo Sicily, nỗ lực đột phá phòng tuyến tiền duyên chỉ trong một đợt tấn công. Quân đồng minh đã vạch ra một kế hoạch tác chiến gọng kìm vô cùng kỹ lưỡng cho cuộc đổ bộ này. Quân Anh chịu trách nhiệm tiến công từ hướng đông, quân Mỹ phụ trách mũi tiến công từ hướng tây. Mục tiêu cuối cùng là hai cánh quân sẽ hội ngộ tại thành phố Messina ở phía bắc, cắt đứt hoàn toàn đường lui của liên quân Đức Ý trên đảo. Tuy nhiên, mặc dù phe đồng minh nắm giữ ưu thế tuyệt đối về binh lực cũng như hải quân và không quân, chiến dịch ngay từ những giây phút đầu tiên đã vấp phải những hỗn loạn và thách thức nằm ngoài dự tính. Trước khi lực lượng chủ lực đổ bộ,
phe đồng minh đã sắp xếp một cuộc hành quân dù quy mô lớn nhằm ra tay trước, kiểm soát các tuyến giao thông huyết mạch và cầu cống tại Sicily để giảm tải áp lực cho lính thủy đánh bộ tại bãi biển. Thế nhưng, đêm ngày 9 tháng 7, thời tiết đột ngột chuyển biến xấu, gió lớn nổi lên dữ dội. Đội hình nhảy dù vốn được biên soạn chính xác đã bị xáo trộn hoàn toàn. Những chiếc máy bay vận tải của Sư đoàn dù 82 Mỹ bay chật vật trong gió bão, nhiều tổ lái mất phương hướng khiến địa điểm thả dù lệch xa mục tiêu dự định hàng chục km. Hàng loạt lính dù tiếp đất sai vị trí, có người rơi xuống thôn trấn do địch kiểm soát, rơi vào cảnh cô lập không viện trợ, có người rơi xuống đầm lầy hoặc kẹt trên núi cao, thương vong vô cùng nặng nề. Bi kịch nghiêm trọng nhất xảy ra gần khu vực Gela. Máy bay vận tải của đồng minh bay thấp để tránh gió mạnh, kết quả bị chính hạm đội phe mình nhận diện nhầm là máy bay địch. Nhiều máy bay đồng minh đã bị bắn hạ bởi hỏa lực phòng không của quân mình, gây ra tổn thất lớn. Nhưng chớ trêu thay, chính những sai sót trong sự hỗn loạn này lại vô tình làm rối loạn hệ thống phòng ngự của quân Đức Ý. Bộ chỉ huy Ý nhất thời không thể phán loạn được hướng tấn công chính của địch, khiến các đơn vị địa phương chần chừ không dám di chuyển. Những lính dù bị lạc đơn vị lại dựa vào địa hình để đánh du kích, thoát ẩn thoát hiện, phá hoại các nút giao thông, tạo nên hiệu quả tập kích bất ngờ, kỳ tập. Mặc dù họ không hoàn thành kế hoạch chiếm giữ các trận địa thống nhất như ban đầu, nhưng lại vô tình phá vỡ nhịp độ tác chiến của kẻ thù. Dù lực lượng lính dù không đạt được hiệu quả như kỳ vọng, nhưng cuộc đổ bộ đường biển của đồng minh nhìn chung vẫn diễn ra suôn sẻ. Màn trình diễn của quân đội Ý trong chiến dịch Sicily có thể gói gọn trong hai từ thảm họa. Mặc dù có tin báo cảnh báo từ sớm và quân Đức nhiều lần hối thúc quân Ý tăng cường phòng ngự, nhưng Mussolini vẫn khăng khăng từ chối giao quyền chủ đạo phòng thủ Sicily cho quân Đức. Thậm chí, ông ta còn từ chối việc Đức thiết lập bộ chỉ huy thống nhất trên đảo vì lo ngại Đức sẽ nhân cơ hội mở rộng quyền kiểm soát đối với nước Ý. Nhưng Mussolini không ngờ rằng cái giá phải trả cho sự độc lập đó chính là sự sụp đổ tan tành của cả một phòng tuyến. Quân đội Ý chịu trách nhiệm phòng thủ Sicily gần như không tổ chức được bất kỳ sự kháng cự hiệu quả nào. Phần lớn quân Ý nhanh chóng tàn vỡ trước hỏa lực mạnh mẽ của đối phương, kẻ thì rút lui trong hoảng loạn, người thì đầu hàng tập thể. Trong quá trình quân Mỹ tiến lên, quân trú phòng Ý ở một số thành phố thậm chí buông súng đầu hàng mà không bắn một phát đạn nào. Những người lính Ý này hoàn toàn không có tâm trí để chiến đấu. Sĩ khí của họ không chỉ thấp kém mà họ còn thường xuyên chủ động chỉ đường cho quân Mỹ để thể hiện thái độ phản chiến và mong nhận được sự khoan hồng. Quân Đức buộc phải đơn độc gánh vác trách nhiệm phòng thủ chính. Họ đã thể hiện sự dẻo dai đáng kinh ngạc trong phòng ngự. Đặc biệt là sư đoàn dù số 1 và sư đoàn thiết giáp số 15 của Đức đã tử chiến với quân đồng minh, gần như dựa vào sức mình để cầm chân hàng vạn quân Anh. Tuy nhiên, do chênh lệch lực lượng quá lớn, quân Đức rốt cuộc mãnh hổ nan địch quần hồ. Khi chiến cục ngày càng xấu đi, Hitler ra lệnh cho quân Đức rút lui có trật tự để bảo toàn lực lượng hữu sinh. Từ cuối tháng 7, quân Đức bắt đầu tập trung về Messina, mưu toan thông qua eo biển để rút về lục địa Ý. Để yểm trợ cuộc rút lui, công binh Đức thức trắng đêm xây dựng cầu phao và trận địa phòng không. Pháo binh và lính bắn tỉa chịu trách nhiệm chốt giữ đầu cầu, đánh chặn từng bước, thực hiện chiến thuật vừa đánh vừa lui. Dọc đường, cứ qua sông là họ phá cầu và chôn hàng chục ngàn quả mìn lại phía sau. Ngày 10 tháng 8 năm 1943, các đơn vị Đức Ý đã rút về gần Messina. Do quân đồng minh không cắt đứt liên hệ giữa Messina và lục địa Ý, quân Đức đã tận dụng cơ hội này. Nhờ tổ chức chặt chẽ, trong vòng 6 ngày 7 đêm, họ đã rút được hơn 10 vạn quân phe trúc cùng lượng lớn trang bị, tái hiện lại một cuộc đại rút lui Dunkirk thứ hai. Sáng ngày 17 tháng 8, các đơn vị tiên phong của Mỹ tiến vào Messina. Mọi hành động kháng cự trên đảo đều bị dập tắt. Chiến dịch đổ bộ Sicily kết thúc. Trong cả chiến dịch, phe đồng minh thương vong tổng cộng 20.000 người. Về phía phe trục, Đức thương vong 18.000 người, Ý thương vong 37.000 người và có tới 150.000 người bị bắt làm tù binh. Trong chiến dịch này, sai lầm chiến lược lớn nhất của phe đồng minh là sự thận trọng quá mức do thiếu kinh nghiệm đã không cắt đứt đường thoát thân phía sau của phe trục trong thời gian chiến sự diễn ra. Nếu không, 30 vạn quân phe trục trên đảo sẽ phải đối mặt với kết cục bị tiêu diệt toàn bộ. Kết quả là phe trục không chịu tổn thất quá nghiêm trọng mà ngược lại còn bảo toàn được lực lượng hữu sinh.
Tuy nhiên, với tư cách là cuộc đổ bộ đường biển quy mô lớn đầu tiên của phe đồng minh tại châu Âu, chiến dịch Sicily vẫn được coi là thành công và đạt được mục đích tác chiến. Nó đã tích lũy kinh nghiệm và niềm tin cho cuộc đổ bộ Normandy quy mô lớn hơn vào năm sau. Hơn nữa, ý nghĩa của chiến thắng này vượt xa việc chiếm được một vùng đất trên bản đồ. Nó đã thúc đẩy cuộc đảo chính trong nội bộ nước Ý, trực tiếp dẫn đến sự sụp đổ của chính quyền Mussolini. Benito Mussolini, người sáng lập đảng phát xít quốc gia Ý, kể từ khi tiến quân vào Rome giành chính quyền năm 1922, ông ta đã cai trị nước Ý với bàn tay sắt suốt 21 năm. Ông ta tuyên bố sẽ tái thiết sự huy hoàng của đế chế La Mã, theo đuổi chủ nghĩa dân tộc cực đoan và chính sách bành trướng. Từ cuộc xâm lược Ethiopia, tấn công Albania, cho đến việc kết minh với Đức để khai chiến với bên ngoài, Mussolini từng bước kéo nước Ý vào vực thẳm của Thế chiến thứ hai. Tuy nhiên, tiến trình thực tế của chiến tranh lại trái ngược hoàn toàn với giấc mộng đế chế của Mussolini. Tại Bắc Phi, quân đội Ý thua trận liên miên, cuối cùng phải dựa vào sự giải cứu của cáo giả sa mạc Rommel. Tại mặt trận phía Đông, lực lượng viễn chinh Ý bị tiêu diệt hoàn toàn giữa vùng đất băng giá của Liên Xô. Trên Địa Trung Hải, Hải quân Ý bị Hải quân Hoàng gia Anh chèn ép dữ dội, mất đi quyền kiểm soát biển. Trong nước, tình trạng thiếu hụt vật tư trầm trọng, nạn đói lan rộng, tiếng oán thán của người dân dậy đất. Hình tượng lãnh tụ cao cao tại thượng năm xưa của Mussolini đã sớm thủng lỗ chỗ, nát tan. Mặc dù vậy, ông ta vẫn ảo tưởng rằng thông qua việc hợp tác với Đức có thể thắng thêm một trận để lật ngược thế cờ. Và đảo Sicily đã trở thành canh bạc cuối cùng cho ảo vọng đó. Khi quân đồng minh đổ bộ quy mô lớn lên đảo Sicily vào ngày 10 tháng 7 năm 1943, phản ứng của quân đội Ý gần như tê liệt. Tại Rome, quốc vương và giới lãnh đạo cấp cao chính phủ chứng kiến chiến cục xấu đi nhanh chóng, đe dọa trực tiếp đến sự an toàn của lục địa Ý. Điều này dẫn đến sự thay đổi lớn trong lòng dân, niềm tin vào Mussolini bên bờ vực sụp đổ. Các quan chức và quân đội vốn ủng hộ ông ta cũng bắt đầu toan tính cho một cuộc đảo chính. Ngày 25 tháng 7, Mussolini như thường lệ đến Hoàng cung yết kiến quốc vương để bàn thảo về hướng đi tiếp theo của cuộc chiến. Tuy nhiên, quốc vương Victor Emmanuel đệ Tam đã nói thẳng vào mặt ông ta rằng cuộc chiến đã mất đi ý nghĩa, nhân dân cần hòa bình và chính phủ không thể tiếp tục do ông lãnh đạo. Lời chưa dứt, Mussolini, người hoàn toàn không có sự phòng bị, lập tức bị vệ binh hoàng gia áp giải, đưa đến một địa điểm bí mật của quân đội để giam lỏng. Sự cai trị độc tài suốt 21 năm của Mussolini tại Ý đã kết thúc một cách vội vã và bẽ bàng như thế. Chính phủ mới lên nắm quyền của Badoglio để trấn an nước Đức, một mặt tuyên bố vẫn sẽ tiếp tục cuộc chiến, mặt khác họ lại âm thầm tiếp xúc với phe đồng minh để đàm phán bí mật. Ngày 3 tháng 9 năm 1943, quân đồng minh vượt biển từ Sicily chính thức đổ bộ lên lục địa Ý. Chính phủ Ý thấy quân đồng minh đã binh lâm thành hạ, liền tuyên bố đầu hàng vào ngày 8 tháng 9. Tin tức này đối với nước Đức chẳng khác nào sét đánh giữa trời quang. Trong phe trục, mặc dù sức chiến đấu của Ý rất tệ hại, nhưng vị trí địa lý của họ lại cực kỳ then chốt. Một khi chính quyền Ý thay thầy đổi chủ, sườn phía nam của Đức chắc chắn sẽ bị phơi bày hoàn toàn. Điều khiến Hitler phẫn nộ hơn cả là việc Ý không hề thông báo trước cho Đức, thậm chí không chừa lại bất kỳ đường lui nào. Dưới con mắt của Berlin, đây không chỉ là sự phản bội, mà còn là một đòn giáng chiến lược chí mạng. Hitler cho rằng buộc phải giải cứu Mussolini, đưa ông ta trở lại nắm quyền tại Ý để tiếp tục hợp tác với Đức. Vì mục đích này, Bộ Tổng tham mưu Đức đã vạch ra chiến dịch cây sồi Operation Oak. Ngày 12 tháng 9, lực lượng đặc nhiệm Đức thực hiện cuộc đột kích đường không, sử dụng tàu lượn đáp xuống vùng Campo Imperatori, cánh đồng hoàng đế, trên đỉnh núi Gran Sasso để giải cứu Mussolini đang bị giam cầm trong một khách sạn tại đó. Chiến dịch này có độ rủi ro cực cao. Đội giải cứu của Đức chỉ có 108 người, trong khi lực lượng đồn trú canh giữ nhà tù lên tới hơn 200 người. Tuy nhiên, nhờ vào sự bố trí kín kẽ và hành động quyết đoán,
quân Đức đã giải cứu thành công Mussolini mà không có bất kỳ ai thiệt mạng trong quá trình tấn công. Cuộc giải cứu táo bạo này được mệnh danh là kiệt tác của quỷ. Ngày 15 tháng 9, dưới sự nâng đỡ của Đức, Mussolini thành lập Cộng hòa xã hội Ý tại miền Bắc nước Ý, hoàn toàn trở thành một chính quyền bù nhìn của Đức. Do cơ quan đầu não đặt tại thị trấn Salo, nên chính quyền này còn được gọi là Cộng hòa Salo. Song song với việc giải cứu Mussolini, để ngăn chặn việc Ý bị quân đồng minh chiếm đóng hoàn toàn, Đức quyết định trực tiếp chiếm đóng nước Ý. Các đơn vị quân đội Đức bắt đầu ồ ạt tiến xuống phía Nam, nhanh chóng kiểm soát các cảng biển và sân bay quan trọng ở Bắc và Trung Bộ Ý, đồng thời chiếm đóng các thành phố lớn như Rome, Milan, Venice. Quân đội Ý đồn trú bị quân Đức trực tiếp tước vũ khí, số lượng tù binh lên tới hơn 800.000 người. Từ đó, nước Ý bị chia cắt làm hai, phía Bắc do phe trục kiểm soát, phía Nam do phe đồng minh kiểm soát. Quân Đức dựa vào địa thế hiểm trở của dãy núi Apennin để xây dựng phòng tuyến Gustav nhằm cắt đứt giao thông Bắc Nam và triển khai phòng ngự ngoan cường trước quân đồng minh. Chiến trường Ý từ đó biến thành cuộc chiến giằng co, chiến tranh tiêu hao, kéo dài đằng đẵng giữa quân Đức và quân đồng minh. Mãi cho đến khi chiến dịch Berlin kết thúc, ngọn lửa chiến tranh tại Ý mới thực sự tắt hẳn. Bây giờ, hãy cùng chuyển hướng nhìn sang Thái Bình Dương. Ở phía bên kia bán cầu, nơi sâu thẳm của Nam Thái Bình Dương bao la, một hòn đảo nhỏ mang tên Guadalcanal đang lặng lẽ trở thành tâm bão của cuộc chiến tranh Thái Bình Dương. Nơi đây chỉ rộng vài ngàn km vuông, rừng rậm bao phủ, chướng khí lan tràn, chỉ có thổ dân và muỗi độc hoành hành. Vốn dĩ chẳng có ai quan tâm đến số phận của nó. Thế nhưng, chính mảnh đất tưởng chừng như nhỏ bé không đáng kể này lại thu hút những lực lượng hải lục không quân tinh nhuệ nhất của cả hai nước Mỹ và Nhật Bản. Thậm chí có thể nói, hướng đi của toàn bộ cuộc chiến tranh Thái Bình Dương cũng vì thế mà lặng lẽ đổi chiều. Mặc dù trong trận hải chiến Midway vừa qua, quân đội Mỹ đã đánh thiệt hại nặng nề hạm đội tàu sân bay của hạm đội Liên hợp Nhật Bản, khiến Hải quân Nhật mất đi quyền chủ động chiến lược, nhưng đó mới chỉ là bước đầu tiên để Mỹ chuyển từ phòng ngự sang tấn công. Tình thế chiến trường vẫn chưa ngã ngũ, Nhật Bản vẫn kiểm soát chặt chẽ quần đảo Solomon, New Guinea và Đông Ấn thuộc Hà Lan, thiết lập một vòng đai phòng thủ chiến lược khổng lồ ở vòng ngoài. Ở cực nam của vòng đai phòng thủ này, quần đảo Solomon giống như một chuỗi ngọc trai rơi vãi, kim kẹp chặt tuyến đường giao thông giữa Úc và Mỹ. Và tại vị trí tiền tiêu nhất của quần đảo Solomon chính là đảo Guadalcanal. Hòn đảo này tuy hoang vu nhưng lại sở hữu một bãi đất bằng phẳng hiếm hoi có thể xây dựng sân bay. Nhật Bản hiểu rõ rằng một khi sân bay tại đây được xây dựng xong, máy bay cất cánh từ đó sẽ kiểm soát hiệu quả tuyến hàng hải Nam Thái Bình Dương, uy hiếp New Guinea và miền Bắc nước Úc, thậm chí có thể phong tỏa tuyến tiếp tế trên biển của Úc. Vì vậy, vào tháng 6 năm 1942, Nhật Bản bắt đầu cho xây dựng sân bay trên đảo Guadalcanal. Tin tức này nhanh chóng bị cơ quan tình báo Mỹ phát hiện và chuyển đến giới quân sự Mỹ. Trong mắt người Mỹ, nếu sân bay trên đảo Guadalcanal hoàn thành, toàn bộ cục diện chiến tranh Nam Thái Bình Dương sẽ thay đổi lớn. Nhật Bản không chỉ củng cố được tiền đồn chiến lược tại quần đảo Solomon, mà còn có thể đe dọa mối liên hệ giữa quân đội Mỹ và Úc bất cứ lúc nào. Khi đó, quyền chủ động trên chiến trường Thái Bình Dương e rằng sẽ lại rơi vào tay Nhật Bản. Do đó, đảo Guadalcanal trở thành cái gai trong mắt bắt buộc phải nhổ bỏ. Mặc dù lúc bấy giờ, chủ lực của hạm đội Thái Bình Dương Hoa Kỳ phần lớn đang trong quá trình tu sửa và bổ sung, chưa hoàn toàn hồi phục nguyên khí, nhưng Tổng thống Roosevelt vẫn quyết định, tranh thủ khi quân Nhật chưa đứng vững chân, phải chủ động tấn công Guadalcanal để ra tay trước. Đối với nước Mỹ, cuộc đổ bộ lên Guadalcanal không chỉ là một hành động chiến lược, mà còn là một trường thử nghiệm năng lực quân sự. Các trận chiến trước đó như biển San Ho, Coral Sea hay Midway đều là đại chiến hải không quân, sự giao tranh trực diện trên bộ với quân Nhật gần như bằng không. Còn Guadalcanal lại yêu cầu quân đội Mỹ phải hiệp đồng tác chiến cả ba quân chủng, hải, lục, không. Từ việc vận chuyển quân đổ bộ đường biển, chiếm lĩnh trận địa bãi biển, cho đến tác chiến trên bộ và tiếp tế hậu cần. Tất cả đều đặt ra những thách thức hoàn toàn mới cho quân đội Mỹ. Trên biển, hạm đội tàu sân bay của Mỹ cũng chịu áp lực cực lớn.
Mặc dù Nhật Bản mất 4 tàu sân bay chủ lực trong trận Midway, nhưng hạm đội tàu chiến mặt nước, chiến hạm của họ vẫn được bảo toàn nguyên vẹn. Tại Nam Thái Bình Dương, Nhật vẫn còn hạm đội cơ động và tàu tiếp tế hùng mạnh để hỗ trợ tác chiến. Tàu sân bay Mỹ phải luôn cảnh giác trước đòn phản công bất ngờ của quân Nhật. Một khi tàu sân bay bị bắn chìm, lực lượng đổ bộ trên đảo Guadalcanal sẽ rơi vào cảnh cô lập không viện trợ. Có thể nói, đây không chỉ là một trận đổ bộ đơn thuần mà là bài kiểm tra chiến tranh toàn lực toàn diện. Chiến dịch Guadalcanal, theo một ý nghĩa nào đó, cũng chính là điểm khởi đầu và là khuôn mẫu cho chiến thuật nhảy cừu Island Hopping của Mỹ sau này. Rạng sáng ngày 7 tháng 8 năm 1942, bình minh vừa ló dạng. Trên bãi biển phía bắc quần đảo Salomon, những tiếng pháo gầm và tiếng máy bay rền vang bất ngờ xé toạc không gian. Thủy quân lục chiến Hoa Kỳ, dưới sự yểm trợ của hạm đội khổng lồ và lực lượng không quân trên hạm, đã nổ phát súng đầu tiên mở màn cho chiến dịch Guadalcanal. Lực lượng đổ bộ của Mỹ có khoảng 1,9 vạn người do Sư đoàn Thủy quân lục chiến số 1 đảm nhận vai trò chủ lực. Chiến dịch lần này được chia làm 2 khu vực, một nhóm tấn công đảo Guadalcanal, nhóm còn lại tấn công đảo Tulagi và các đảo lân cận. Tại hướng Tulagi, quân Mỹ phái đi 3.000 người, trong khi quân Nhật trấn thủ chỉ có khoảng 900 người. Dù quân số ít, nhưng quân Nhật tại đây có hệ thống công sự phòng ngự kiên cố, được trang bị súng máy hạng nặng và súng phóng lựu Knee Mortar. Quân Mỹ đã vấp phải sự kháng cự ngoan cường. Lính Nhật ẩn nấp trong các hang động và rừng rậm, thực hiện nhiều đợt tập kích và đánh giáp lá cả với quân Mỹ. Quân Mỹ phải tiến chắc từng bước, dùng ưu thế hỏa lực để áp chế và chủ động thực hiện vây quét. Trận chiến kéo dài đến ngày 9 tháng 8 mới hoàn toàn kết thúc. Phía Mỹ thương vong khoảng 300 người, còn quân Nhật gần như bị tiêu diệt toàn bộ. Trận đánh này đã khiến quân Mỹ lần đầu tiên trực tiếp cảm nhận được sự ngoan cường và đáng sợ của lính Nhật, những kẻ đã được tẩy não bởi tinh thần võ sĩ đạo. Tại mục tiêu chính là đảo Guadalcanal, quân Mỹ dự tính sẽ phải trải qua một cuộc ác chiến thảm khốc hơn nên đã phái lực lượng chủ lực gồm 1,6 vạn người để đổ bộ. Nhưng không ngờ, quá trình này lại suôn sẻ đến kỳ lạ. Trên đảo Guadalcanal lúc đó chỉ có khoảng 400 lính công binh và một lượng nhỏ tàn quân Nhật. Họ vẫn đang mải mê xây dựng sân bay và hoàn toàn không ngờ quân Mỹ lại đổ bộ bất ngờ như vậy nên đã vội vã rút lui vào rừng rậm hoặc lên núi. Quân Mỹ chiếm được Guadalcanal gần như không tốn chút công sức nào. Sau khi tiếp quản sân bay, quân Mỹ nhanh chóng bắt tay vào tu sửa công sự và đặt tên nơi này là sân bay Henderson. Thiếu tướng Vandergrift, chỉ huy sư đoàn TQLC số 1, đã viết trong báo cáo gửi cấp trên rằng sự kháng cự tại đây cực kỳ yếu ớt, dự kiến việc tiến quân tiếp theo sẽ không gặp khó khăn lớn. Giới lãnh đạo cấp cao của Mỹ nhất thời nảy sinh ảo giác rằng chiến dịch sẽ thắng nhanh. Tuy nhiên, chiến sự tại Guadalcanal còn lâu mới kết thúc. Chiến thắng dễ dàng ban đầu này nhanh chóng dẫn đến một cuộc khủng hoảng lớn hơn. Đại bản doanh Nhật Bản sau khi biết tin Mỹ chiếm Guadalcanal đã quyết định nhanh chóng tổ chức lực lượng phản kích để đoạt lại đảo. Đêm ngày 8 tháng 8, hạm đội Mỹ đang tuần tra cảnh giới tại vùng biển đảo Savo làm nhiệm vụ yểm trợ cho lực lượng đổ bộ đã bị hạm đội Nhật tập kích bất ngờ. Do khả năng giám sát của radar Mỹ còn hạn chế và thiếu huấn luyện tác chiến ban đêm, công tác cảnh giới cực kỳ lỏng lẻo. Hạm đội Nhật lặng lẽ băng qua vùng biển phía bắc đảo Savo, né tránh thành công hệ thống cảnh báo của Mỹ, sau đó dùng ngư lôi tốc độ cao, mật độ dày đặc kết hợp với pháo hạng nặng khai hỏa. Trong thời gian ngắn, họ đã bắn trúng trực tiếp các tàu tuần trương chủ lực của Mỹ. Chỉ trong vòng 90 phút giao tranh, với cái giá phải trả là 2 tàu tuần trương hạng nặng bị thương hại, quân Nhật đã đánh chìm 4 tàu tuần trương hạng nặng và 1 tàu khu trục Mỹ, đồng thời đánh bị thương 1 tàu tuần trương hạng nặng và 2 tàu khu trục khác. Thông qua trận tập kích đêm này, Nhật Bản đã giáng một đòn chí mạng vào hạm đội đổ bộ của Mỹ và giành lại quyền kiểm soát biển, chế hải quyền tại khu vực Guadalcanal. Thất bại thảm hại trong trận hải chiến đảo Savo khiến lực lượng đổ bộ Mỹ trên đảo Guadalcanal bị cô lập, rơi vào cảnh hoang đảo cầu sinh. Họ buộc phải co cụm binh lực nòng cốt về xung quanh sân bay Henderson, thiết lập vòng đai phòng thủ hình tròn để chờ viện binh và tiếp tế. Cùng lúc đó, Nhật Bản cũng phái lực lượng đổ bộ cấp tốc đến Guadalcanal để tăng viện nhằm chiếm lại sân bay Henderson. Chỉ đội do đại tá Ichiki Kiyonao chỉ huy là đơn vị đầu tiên đến nơi. Tổng cộng có 917 người đã đổ bộ thuận lợi vào rạng sáng ngày 19 tháng 8 tại vị trí cách sân bay Henderson khoảng 20 km về phía đông.
Tuy nhiên, họ hề không biết quân Mỹ trên đảo có tới 16 vạn người, nên chi đội Ichiki vì khinh địch vào ngày 21 tháng 8 đã phát động tấn công vào trận địa Mỹ tại cửa sông Tenaru, thực tế là sông Ilu. Hỏa lực của quân Mỹ cực kỳ dữ dội, quân Nhật lập tức thất thế, máu chảy thành sông, đợt xung phong nhanh chóng bị đáy bật. Sau nửa đêm giao tranh ác liệt, quân Mỹ phái một tiểu đoàn vòng ra sau lưng quân Nhật để thực hiện đòn gọng kìm. Quân Nhật tháo chạy ra hướng biển. Do tàn quân Nhật tại bãi biển vẫn ngoan cường kháng cự, quân Mỹ đã điều động xe tăng để tiêu diệt triệt để. Khi trận đánh gần kết thúc, nhân viên y tế Mỹ định cứu chữa thương binh Nhật, nhưng lính Nhật lại rút chốt lựu đạn để chết chung với quân Mỹ. Thế là, từng chiếc xe tăng lao vào rừng lơi quân Nhật đang cố thủ, giống như những chiếc máy xay thịt Nhật, nghiền nát cả tư thể lẫn thương binh Nhật. Số xác chết Nhật để lại trên chiến trường lên tới hơn 800 người, chỉ có vài chục người chạy thoát an toàn về báo cáo tin thất bại cho đại bản doanh. Sau đó, Nhật Bản liên tục tăng viện cho Guadalcanal. Họ thường sử dụng tàu khu trục, lợi dụng bóng đêm và ưu thế tốc độ để lao nhanh vào vùng biển Guadalcanal, dỡ binh lính và đạn dược rồi rút lui. Những chuyến tàu đêm vận chuyển các nhóm quân số lẻ và vật tư này được quân Mỹ gọi là chuyến tốc hành Tokyo. Đến tháng 10 năm 1942, quân Nhật đã đưa được 20 vạn người lên đảo, trong khi quân Mỹ trú đóng tại đây cũng có 23 vạn người. Hai bên có thể nói là thế lực tương đương. Nhật Bản đang mưu toan thực hiện một canh bạc cuối cùng để giành lại sân bay Henderson có giá trị chiến lược quan trọng. Từ cuối tháng 10 đến tháng 12, cuộc chiến trên đảo Guadalcanal sắp bước vào giai đoạn thảm khốc và đẫm máu nhất. Từ ngày 23 đến 26 tháng 10 năm 1942, Nhật Bản đã phát động cuộc phản công toàn diện với quy mô lớn nhất và hỏa lực mạnh nhất kể từ khi chiến dịch Guadalcanal bùng nổ. Lực lượng chủ lực do Trung tướng Maruyama Masao chỉ huy đã đi vòng qua rừng rậm phía nam đảo Guadalcanal để tiến lên phía bắc, thực hiện cuộc tập kích ban đêm vào sườn phía nam sân bay Henderson từ hướng thung lũng sông Matanikau và sông Ilu. Con đường dài 24 km này bị cắt ngang bởi vô số sông suối, đầy rẫy những khe rãnh bùn lầy, những sống núi dốc đứng và rừng rậm rạp. Quân Nhật cho rằng quân Mỹ phòng thủ yếu kém trên tuyến đường này nên chắc chắn có thể giành chiến thắng nhờ yếu tố bất ngờ. Nhưng trên thực tế, quân Mỹ đã bố phòng nghiêm ngặt từ trước, thiết lập sẵn các trận địa hỏa lực chéo, đào hào và rải mìn. Trên những con đường mòn chật hẹp lầy lội giữa rừng sâu, quân Nhật liên tục tổ chức các đợt xung phong trong đêm. Quân Mỹ dựa vào sự yểm trợ của súng máy hạng nặng, súng cối, lựu pháo và xe tăng, tạo thành lưới lửa đan xen, lần lượt nghiền nát từng đợt tấn công của quân Nhật. Trong giai đoạn này đã xảy ra nhiều trận đánh giáp lá cả, lính Nhật dùng lưỡi lê lao vào vật lộn với lính Mỹ. Cả hai bên đều thương vong nặng nề mỗi ngày, nhưng phòng tuyến cuối cùng của Mỹ vẫn không bị chọc thủng. Sau khi đợt tấn công tháng 10 kết thúc, tàn quân Nhật tháo chạy về khu rừng rậm phía nam đảo Guadalcanal trong tình trạng đạn tận lương tuyệt. Sự sinh tồn trở nên vô cùng khó khăn. Quân Mỹ bắt đầu nắm quyền chủ động, dựa vào hỏa lực áp chế để tổ chức các đơn vị liên tục tiến lên, từng bước càn quét các cứ điểm của Nhật và mở rộng vùng kiểm soát một cách vững chắc. Tuy nhiên, sự khốc liệt của chiến dịch Guadalcanal còn vượt xa bản thân các trận đánh. Môi trường tự nhiên của đảo Guadalcanal đã định sẵn rằng đây sẽ là một chiến dịch gian khổ cùng cực. Toàn bộ hòn đảo nhiều núi, mưa rầm rề, rừng rậm và đầm lầy bao phủ, không khí nóng ẩm và ô nhiễm. Đây là ổ bệnh thường xuyên sinh sôi các loại dịch bệnh như sốt rét, kiết lỵ, sốt xuất huyết. Binh lính của cả Mỹ và Nhật nhanh chóng nhận ra rằng kẻ thù của họ không chỉ đến từ những viên đạn của đối phương, mà còn đến từ chính khu rừng nguyên sinh này. Lính Mỹ gọi hòn đảo này là đảo địa ngục. Ngay cả những việc cơ bản nhất như hành quân và tuần tra, băng qua đầm lầy, leo lên vách núi hay lội nước qua sông cũng tiêu thốn thể lực gấp nhiều lần so với bất kỳ chiến trường nào trước đây. Ban ngày nắng nóng gay gắt khiến thực phẩm ôi thiêu, nguồn nước ô nhiễm. Ban đêm muỗi bay như trấu khiến người ta không thể chớp mắt. Hàng loạt binh lính liên tục sốt cao đến ngất xỉu, tỷ lệ nhiễm sốt rét lên tới hơn 70%. Ngoài ra, để đề phòng quân Nhật ẩn nấp trong rừng thực hiện những cuộc tập kích ở khắp mọi nơi, lính Mỹ luôn trong trạng thái tinh thần mệt mỏi, thường xuyên gặp ảo giác và mắc các vấn đề tâm lý nghiêm trọng. Về phía quân Nhật, tình hình còn tồi tệ hơn gấp bội. Ngay từ khi mới đổ bộ, họ đã rơi vào tình cảnh khó khăn về tiếp tế. Lượng vật tư mà các chuyến tốc hành Tokyo vận chuyển được là cực kỳ ít ỏi. Lương thực nhanh chóng cạn kiệt.
binh lính phải gặm vỏ cây, đào rau dại, bắt rắn chuột, thậm chí đã xuất hiện hiện tượng ăn thịt người. Sĩ quan và binh lính Nhật ai nấy đều gầy gò ốm yếu, chỉ còn da bọc xương. Tỷ lệ mắc bệnh lên tới hơn 90%. Mù lòa, ngất xỉu, điên loạn, tự sát, mọi thảm cảnh vượt quá giới hạn chịu đựng của con người đều đã tái hiện trên đảo Guadalcanal. Guadalcanal không chỉ là cối xay thịt của lục nhân, mà còn là cái hố đen tiêu hao của hải quân và không quân. Trong suốt chiến dịch, Mỹ và Nhật đã tiến hành hàng chục trận hải chiến quy mô nhỏ và 6 trận hải chiến quy mô lớn xung quanh vùng biển Guadalcanal. Số lượng tàu chiến tham gia lên tới hàng trăm chiếc, tàu san bay, thiết giáp hạm, tàu quyền dương, tàu trục duy lần lượt tham chiến. Trong giai đoạn đầu, do thiếu kinh nghiệm nên hải quân Mỹ thường chịu thiệt thòi khi tác chiến ban đêm. Tuy nhiên, theo thời gian, ưu thế về kỹ thuật định vị radar và hệ thống điều khiển hỏa lực của Mỹ ngày càng rõ rệt, dần dần lật ngược thế cờ. Sau nhiều trận giao tranh, Mỹ đã nắm được cả quyền kiểm soát bầu trời, chế không quyền, và quyền kiểm soát biển, chế hải quyền. Đầu năm 1943, cùng với việc Mỹ liên tục tăng viện, binh lực Mỹ trên đảo đã lên tới gần 4 vạn người. Từ tháng 1, quân Mỹ phát động cuộc phản công toàn diện nhằm quét sạch tàn dư quân Nhật trên đảo. Trong khi đó, phía Nhật Bản đã cạn kiệt lương thực và đạn dược, cô lập không viện binh, sĩ khí sụp đổ. Do hậu phương khó lòng chi trả cho một cuộc chiến tranh tiêu hao khổng lồ như vậy, nên không còn sức để tiếp tục chi viện. Đại bản doanh Nhật Bản buộc phải thừa nhận cục diện chiến dịch Guadalcanal đã không thể cứu vãn. Họ quyết định rút khoảng 10.000 tàn quân còn sót lại khỏi đảo. Ngày 9 tháng 2 năm 1943, quân Mỹ chiếm đóng toàn diện đảo Guadalcanal. Đến đây, chiến dịch Guadalcanal kéo dài nửa năm chính thức kết thúc. Việc để mất Guadalcanal trực tiếp tuyên cáo sự sụp đổ toàn diện của chiến lược Nam tiến của Nhật Bản. Mục tiêu chiến lược cốt lõi khi Nhật Bản phát động chiến tranh Thái Bình Dương là thông qua việc kiểm soát quần đảo Nam Dương và khu vực tài nguyên Đông Nam Á để xây dựng một vòng đai phòng thủ chiến lược dày đặc và kiên cố nhằm bảo đảm cho chính sách đại lục và lợi ích thuộc địa tại Đông Nam Á. Trong chiến dịch Guadalcanal, quân Nhật đã lần lượt tung vào một lượng lớn tàu chiến và lực lượng không quân với ý đồ giành lại đảo, giữ vững thành quả ở tuyến phía Nam. Nhưng kết quả là chủ lực của hạm đội liên hợp liên tiếp chịu tổn thất, lực lượng không quân hải quân thiệt hại nặng nề, những phi công tinh nhuệ bị tiêu hao sạch. Điều này khiến cho hạm đội tàu săn bay Nhật Bản, vốn đã bị tổn hại nguyên phí sau trận Midway, lại càng bị suy yếu thêm một bước nữa trong chiến dịch Guadalcanal. Năng lực kiểm soát bầu trời và mặt biển bị giáng những đòn hủy diệt. Thất bại tại Guadalcanal thực chất đã khóa chết mọi cơ hội chủ động ăn công của Nhật Bản. Những chiến dịch sau này như Iwo Jima hay Okinawa chẳng qua chỉ là những cuộc phòng ngự tự sát trong tuyệt vọng nhằm kéo dài thời gian. Cán cân chiến lược đã hoàn toàn nghiêng về phía Hoa Kỳ. Năm 1943, trên cả ba mặt trận châu Âu, châu Á và Thái Bình Dương, các nước đồng minh vừa tiến công độc lập lại vừa hỗ trợ lẫn nhau. Hội chiến Kursk, cuộc đổ bộ Sicily và chiến dịch Guadalcanal đều là những chiến dịch quy mô lớn mà quân đồng minh chủ động xuất kích và tất cả đều giành được thắng lợi. Chúng cùng nhau tạo nên bức tranh toàn cảnh về cuộc phản công tuyệt địa của phe đồng minh năm 1943. Chủ đề chính của chiến tranh đã chuyển từ sự tiến công của phe trục sang cuộc phản công của phe đồng minh. Và đây mới chỉ là sự khởi đầu. Trong năm 1944 tiếp theo, chiến cục sẽ trở nên khốc liệt hơn nữa. Tại mặt trận phía đông, Liên Xô sẽ phát động chiến dịch Bagration, một đòn tiêu diệt cụm tập đoàn quân trung tâm của Đức, quét sạch quân Đức khỏi lãnh thổ Liên Xô. Tại mặt trận phía tây, Liên quân Anh-Mỹ sẽ phát động cuộc đổ bộ Normandy, mở ra mặt trận thứ hai tại châu Âu, ngay trên đất Pháp, triển khai thế gọng kìm kẹp chặt nước Đức. Tại chiến trường Thái Bình Dương, cuộc chiến sẽ bước vào giai đoạn cam go tột độ, bạch nhiệt hóa. Quân Mỹ thông qua chiến thuật nhảy cừu Island Hopping sẽ không ngừng thu hẹp không gian chiến lược của Nhật Bản, áp sát lãnh thổ Nhật. Toàn bộ phe chống phát xít bắt đầu hình thành thế tấn công hiệp đồng. Từ đất liền ra đại dương, từ phương Đông sang phương Tây, chiến tuyến ngày càng siết chặt, vòng vây dần dần thu hẹp. Mặc dù thất bại của phe trục đã là điều được định đoạt, nhưng con đường chiến tranh phía trước lại chẳng hề. Chứng kiến sự bền bỉ của những người lính từ chảo lửa Kursk đến rừng rậm Guadalcanal,
Lấy cảm hứng từ sự gai góc, mạnh mẽ và tính ứng dụng cao của quân phục thế chiến, chúng tôi mang đến cho bạn quần kaki jogger túi hộp, sẵn sàng cho mọi trận chiến của bạn. Chất kaki thượng hạng, bền bỉ như tinh thần thép năm 1943, nhưng đủ mềm mại cho mọi hoạt động hàng ngày. Thiết kế túi hộp, cargo, đậm chất tactical, chiến thuật, tiện lợi chứa đồ như lính dù tại Sicily, mang cả thế giới bên mình. Bo gấu và lưng thun khóa kéo, sự cải tiến hiện đại, không còn gò bó, cứng nhắc, đảm bảo sự linh hoạt tối đa dù bạn đang leo núi hay dạo phố. Mặc vào là thấy khí chất, biến mỗi bước đi của bạn trở nên vững chãi và đầy phong cách. Link mua hàng dưới mô tả, giá chỉ bằng 3 bát phở, trang bị ngay nhé anh em!